Nhiều nghiên cứu đã chỉ ra rằng thành công của một con người chỉ 20% phụ thuộc vào EQ, trong khi 80% còn lại đến từ EQ, trí tuệ cảm xúc. EQ không phải là thứ trẻ tự nhiên có được khi lớn lên, mà được hình thành từ rất sớm, đặc biệt là trong môi trường gia đình. Và trên hành trình ấy, cha mẹ chính là người thầy đầu tiên, gần gũi nhất và có ảnh hưởng sâu sắc nhất đến EQ của con. Tuy nhiên, có những hành vi tưởng chừng rất quen thuộc, nhưng nếu lặp đi lặp lại mỗi ngày, chúng có thể vô tình truyền EQ thấp cho trẻ. Dưới đây là những việc cha mẹ rất dễ mắc phải. 1. Dễ cáu gắt, không kiểm soát được cảm xúc. Đây là biểu hiện phổ biến nhất ở những cha mẹ có EQ thấp. Lo âu, căng thẳng trong cuộc sống dễ chuyển thành giận dữ, quát mắng, thậm chí dùng bạo lực trong giáo dục con cái. Trẻ em chưa đủ khả năng phân tích đúng sai, chúng chỉ ghi nhớ cảm xúc. Khi trẻ bị ảnh hưởng cảm xúc từ cha mẹ, chúng thường bắt chước lại, dẫn đến việc phát triển thói quen cư xử tiêu cực hoặc bất ổn về cảm xúc khi trưởng thành. Điều này khiến trẻ lớn lên khó xây dựng các mối quan hệ lành mạnh và dễ thất bại trong những tình huống áp lực. 2. Thường xuyên than vãn, truyền năng lượng tiêu cực. Rất nhiều cha mẹ quen miệng than phiền về công việc, tiền bạc hay cả cuộc sống. Việc cha mẹ thường xuyên than vãn hoặc nhìn nhận mọi chuyện theo hướng tiêu cực. Lâu dần, trẻ có thể trở nên bi quan, cảm thấy cuộc sống thiếu hy vọng, khó hình thành thái độ chủ động trong việc giải quyết vấn đề hay tận hưởng niềm vui. Ngược lại, những đứa trẻ lớn lên trong gia đình có cha mẹ lạc quan thường tự tin hơn, dễ hòa đồng hơn và biết cách tìm giải pháp thay vì than phiền. 3. Hay đánh giá, phán xét người khác và lấy mình làm trung tâm. Trẻ em luôn là tấm gương phản chiếu cha mẹ. Khi cha mẹ lo âu, bi quan, dễ nóng giận hoặc không biết quản lý cảm xúc, trẻ sẽ học theo những thói quen tiêu cực đó, trở nên thiếu linh hoạt và dễ nản lòng. Ngược lại, cha mẹ biết kiểm soát cảm xúc, dùng lời nói tử tế, trao niềm tin và thể hiện sự đồng cảm sẽ giúp con hình thành nền tảng EQ vững chắc. Từ đó phát triển sự tự tin, lạc quan và khả năng đối diện khó khăn một cách lành mạnh. 4. Áp đặt, kiểm soát quá mức và thiếu tin tưởng con. Nhiều cha mẹ tin rằng kiểm soát chặt chẽ là cách tốt nhất để bảo vệ con. Họ quyết định thay con hầu hết mọi việc, từ lựa chọn học tập, bạn bè, cho đến cách suy nghĩ và cảm nhận. Mọi hành động khác ý đều bị chỉnh sửa, phê bình hoặc so sánh. Sự áp đặt này xuất phát từ lo lắng, nhưng lại gửi đến con một thông điệp ngầm, con không đủ khả năng tự quyết định. Khi lớn lên trong môi trường thiếu niềm tin, trẻ dễ trở nên phụ thuộc, sợ sai và luôn tìm kiếm sự công nhận từ bên ngoài. Trẻ không được học cách chịu trách nhiệm cho lựa chọn của mình, cũng không được rèn luyện khả năng tự điều chỉnh cảm xúc khi đối mặt với sai lầm. Về lâu dài, những đứa trẻ này có thể trở nên thiếu tự tin, khó thích nghi với thay đổi và dễ tổn thương trước áp lực xã hội. EQ không thể phát triển trong một môi trường bị kiểm soát quá mức. Trí tuệ cảm xúc chỉ hình thành khi trẻ được tin tưởng, được thử, được sai và được đồng hành, chứ không phải khi mọi thứ đều được sắp đặt sẵn. Cuộc đời của mỗi đứa trẻ là hành trình dài của học hỏi và trưởng thành, và trên hành trình ấy, cha mẹ luôn là tấm gương có ảnh hưởng sâu sắc nhất. Vì vậy, nếu muốn con có EQ cao, cha mẹ cần rèn luyện khả năng quản lý cảm xúc, thay đổi những thói quen tiêu cực. Đó chính là món quà vô hình nhưng quý giá nhất mà cha mẹ có thể trao cho con, giúp con bước vào đời với sự tự tin, lòng can đảm và một tâm hồn biết yêu thương.